Xin chào mọi người nhá. Đây là anh em mình đang, đây là con chim sáo mới mua mọi người ạ. Mình đang thả vào lồng. Đằng sau là hai con tàu mào, cặp tàu mào luôn. À đây, đi vén này, vén nhau. Mình thấy nhau. À. Con đấy nhảy kinh này, con bên này thì không nhảy. Con Khi nó màu lên đẹp lắm. sau cái lông đuôi của nó bị lộn lên sao màu đỏ bên trên lưng các bạn. Trên đuôi cũng có mà. Đỏ cả trên nhỉ. Con này chạy ra chắc là anh em mình dồn được, nhưng mà Rứt đi. nhìn chóc như con gà. Nó ở dưới đất thế thôi. Thấy chưa? Ở trong Nam còn bay ngọn cây. Nhìn nó chậm chậm nhỉ. Ê, đi. Ui, cầm bốc. To vãi trưởng á, cầm thấy nặng. Bạn cầm cho tôi xem nào. Đây là con chim sáo rồi ạ. Con đực ấy thì là nó có cái màu thế này, con cái nó không có, không bao giờ nó cụp xuống được, cái điều gì nó phải chồng lên. Nó đây là con chim sáo. Cái này không, Ngày xưa màu nó còn kiểu giống con chim cuốc ấy, thì y hệt. ngoan hết đấy. Mệt rồi.